con sông Hồng lịch sử. Mỗi nơi sông Hồng chảy qua đều để lại những giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc, trong đó nổi bật nhất là văn hóa Thăng Long, Hà Nội. Bát Tràng là làng nghề truyền thống nổi tiếng về các sản phẩm bằng gốm sứ. Nhìn ở trên cao các bạn có thể thấy những ngôi nhà cổ xen lẫn những ngôi nhà hiện đại. Ở Hà Nội, đa phần các kiến trúc văn hóa đều được đặt ở bên sông, gần nguồn nước. Những kiến trúc như đình, đền, cung, miếu được hình thành nên từ sông Hồng. Làng gốm Bát Tràng được hình thành từ đời nhà Lý và phát triển qua các thời nhà Trần, Lê, Nguyễn, và cho đến nay đã được phục hồi và phát triển lại mạnh mẽ. Đình Bát Tràng là một trong số những ngôi đình lớn của xứ Kinh Bắc khi xưa. Ở đây thờ thành hoàng làng và thường xuyên tổ chức những lễ hội lớn trong năm. Ngày nay đình Bát Tràng nằm ở huyện Gia Lâm, một huyện thuộc phía đông ngoại thành của thủ đô Hà Nội. Ngoài việc di chuyển đến Bát Tràng bằng đường bộ thì có thể là ít người biết đến, chúng ta có thể di chuyển đến Bát Tràng bằng đường sông. Dọc theo con sông Hồng bắt đầu từ bến Trương Dương Độ với giá thành khoảng 300 đến 400 nghìn một người. Vừa di chuyển có thể vừa ngắm những ngôi nhà ở dọc bên sông và những bãi bồi ở giữa sông. Đình Bát Tràng còn lưu giữ nguyên vẹn 44 đạo sắc phong thánh của các vương triều phong kiến. Căn cứ vào hệ thống sắc phong, đình thờ 6 vị thần có công với dân, với nước làm thành hoàng làng. Đó là các vị thần Bạch Mã Đại Vương, Lưu Thiên Tử Đại Vương, Trang Thuận Nghi Dung Lã Thánh Mẫu, Hộ Quốc Đại Vương, Văn Đại Tướng Đại Vương và Cao Minh Tự Đại Vương. Đình Bát Tràng đã qua nhiều lần tu sửa. Vào năm 2006 là lần trùng tu lớn với sự đóng góp của nhân dân Bát Tràng. Trải qua thời gian, đình vẫn bảo lưu được một khối lượng hiện vật phong phú như long ngai, bài vị mang phong cách nghệ thuật nhà Lê. Lễ hội đình Bát Tràng trước đây được tổ chức trong vòng 7 ngày, từ 15 đến 22 tháng 2 âm lịch, với nhiều nghi lễ như rước nước, rước thần, tế thần, cùng với rất nhiều những trò chơi dân gian. Ngày nay, hội được tổ chức vào ngày 15 tháng 2 với những nghi lễ đơn giản. Đình Bát Tràng đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội xếp hạng là di tích lịch sử, kiến trúc, nghệ thuật năm 2002. Đình làng Bát Tràng nằm ở xóm 1 của làng Bát Tràng. Các bậc cao niên trong làng cho rằng đình được xây dựng vào đầu thời Lê Trung Hưng từ năm 1593 đến năm 1789 và đã trải qua 5 lần tu bổ. Đình làng Bát Tràng có mặt chính diện nhìn về con sông Hồng. Kiến trúc của đình thì theo lối chữ nhị, phía sau là hậu cung, nơi thờ lục vị thành hoàng. Chữ nhị là từ Hán Nôm mang ý nghĩa là hai với hai nét gạch ngang song song. Chính vì vậy mà người xưa đã coi những ngôi nhà gỗ hay nhà thờ có hai ngôi nhà song song với nhau thì được gọi là nhà chữ nhị. Đây nhà cổ nhau nghe này, là ngôi 41. Đấy, con liên tục đi. 141. Bạn sẽ ấn tượng với những con ngõ nhỏ chỉ vừa 1-2 người đi. Ba hậu hôm đứng chụp về đây một phút này. Đấy, đây rồi. Nhà đây rồi. Đấy, con chụp từ đây vào. Những ngôi nhà cổ kính rêu phong. Hello, đây, đi tiếp. Quay đi, nào đi. Các làng quê Việt Nam xưa dù to hay nhỏ đều có những cổng chào trước đường vào làng. Người Việt ta xưa thường cư trú bên trong cái cổng làng, người chết thì được chôn bên ngoài làng. Những câu đối được chạm khắc trên cổng làng tuy có cái nay không còn, nhưng đó được coi là những thông điệp nhắn gửi đến mọi thế hệ con dân của làng. Từ các bậc cha anh và tổ tiên đi trước, căn nhà cổ đầu tiên mà ta ghé thăm là nhà thờ họ của dòng họ Nguyễn Kỳ Thiện Giáp. Đấy, con vào đây. Nhà ông là đây là mua nhà cổ. Đấy, các cháu tí nó muốn xà và muốn mua gì thì mua. Đây là cái lọ cổ này. Men dạng cổ nhá. Rễ cây. Đấy, rất là đẹp. Đây cô trải qua hàng ngàn năm lịch sử, đình vẫn sáng vững sửa của hai trăm năm xưa của xưa. Biết đặt hàng gì cũng nghỉ. Tiếp đến là ngôi nhà Pháp duy nhất ở làng cổ Bát Tràng, ngôi biệt thự cổ của gia đình ông Lê Hồng Đức nằm giữa một không gian xanh mát gần sông, gần đình. Người dân làng cổ Bát Tràng gọi ngôi biệt thự ấy là nhà Tây, với tuổi thọ hơn 100 năm tuổi
và xem nó là một trong những tài sản vô giá của cả làng. Theo chủ nhân ngôi biệt thự năm nay đã 80 tuổi thì ông là thế hệ thứ 3 sinh sống tại đây. Khoảng 120 năm về trước, ông nội của ông, Lê Quang Bưu, đã xây nên ngôi biệt thự này. Biệt thự Pháp cổ có thể được mở cửa cho du khách tham quan bên trong. Kia ngoài chị, ngoài, đấy, cô gái. Ở trong vườn nhà ông có những bức tranh làm bằng gốm sứ và có cả tranh cô gái Pháp khỏa thân nửa người phía trên. Còn có cả tranh dân gian Đông Hồ. Văn chỉ làng Bát Tràng có thể được hiểu như là văn miếu của làng vậy. Tuy là cửa đã khóa không vào được nhưng mình vẫn muốn xem kiến trúc bên trong như thế nào. Từ trên cao có thể nhìn rõ kiến trúc chữ nhị của nhà thờ này. Gian nhà phía trước để sinh hoạt, pháp cung phía sau để thờ cúng. Văn chỉ Bát Tràng ở sau đình Bát Tràng được khơi dựng từ khi làng lập làng. Văn chỉ Bát Tràng thờ Khổng Tử, các học trò của Khổng Tử. Ở lịch sử tại làng Bát Tràng thì có lưu danh 364 vị đỗ đạt, trong đó có 8 vị tiến sĩ và 1 vị trạng nguyên. Ở đây là mọi người đang chuẩn bị lễ. Liệt vị đại khoa làng Bát Tràng, trạng nguyên là cụ Giáp Hải, tiến sĩ thì có cụ Vương Thị Trung, tiến sĩ có cụ Trần Thiện Thuật và cụ Nguyễn Đăng Liên. Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng đến đây thăm các vị đỗ trạng nguyên. Cháu chào cô ạ. Cô ơi, ở chỗ này bây giờ là đang làm gì đấy ạ? Làm lễ ạ. Hôm nay là ngày gì ạ? Đức Thánh Hiền. Đức Thánh Hiền. Cháu tưởng trong này thờ Khổng Tử chứ ạ? Tại vì ở cái bia ngoài kia có ghi là ở đây thờ Khổng Tử và các... Cái đó là làm Đức Thánh Hiền. Cô có thể nói qua về lịch sử Đức Thánh Hiền không? Cô thì cô không biết đâu. Ngày lễ cất nóc thượng lương. Cháu cảm ơn cô ơi. Cô biết ở trong này có chỗ nào mà đi ăn đúng không? Ăn á? Vâng. Ăn thì phải đi ra, ăn vặt thì đi ra ngoài chợ gốm. Thế còn ở trong này không có chỗ nào mà ăn được ở trong làng cổ à? Không. Không có quán nào ăn ở đây. Vâng, thôi cháu cảm ơn, cháu đi một vòng cháu ra ngoài ăn đói ạ. Cháu cảm ơn cô ạ. Ôi. Cái cửa này rất là nhỏ. Chắc là người Việt ngày xưa rất là thấp. Ý. Đây là nhà họ Trần Đồng Tâm. Nếu mà muốn vào thì ở trên này sẽ có số điện thoại để liên hệ vào. Nhưng mà hiện tại thì không thể vào được. Làng cổ Bát Tràng hơn 700 năm tuổi, có rất nhiều ngôi nhà cổ được lưu giữ gần như trọn vẹn. Nhưng không phải bạn có thể tham quan được tất cả các ngôi nhà cổ ở đây. Bạn có thể bắt gặp những ngôi nhà cổ chen lẫn những ngôi nhà hiện đại. Những ngôi nhà cổ có nhân viên trông nom và đang giờ nghỉ trưa. Có những ngôi nhà mở cửa cho khách tham quan và không thấy chủ nhân đâu. Hay cũng có những ngôi nhà cửa đóng then cài như thế này mà chỉ được đứng ở ngoài nhìn. Còn có những ngôi nhà cổ treo biển cho thuê. Hay có những ngôi nhà cổ đang trong quá trình tu sửa lại. Nhà cổ này có vẻ khang trang hơn những nhà cổ mà mình đã đi qua. Có lẽ đây là nhà của một phú ông ngày xưa. Nhà này còn có chòi nghỉ sân vườn. Bên cạnh lại có một cái hồ. Hồ này có vẻ như đã được thu nhỏ lại cho mục đích sử dụng sau này. Ở dưới đáy hồ còn có rất nhiều đồ gốm sứ. Xen kẽ những ngôi nhà cổ chính là những xưởng gốm lớn nhỏ. Các chủ thợ và nghệ nhân ở đây thì rất là hiếu khách. Họ sẵn lòng để khách du lịch tham quan các quy trình làm gốm và các sản phẩm gốm của xưởng mình. Tìm hiểu các công đoạn làm gốm như đổ gốm, tạo hình gốm, chém men. Sản phẩm gốm của Bát Tràng luôn nổi bật với lớp men sáng bóng, họa tiết sắc nét và độ bền cao, không lo bị hỏng hay nét qua thời gian. Cô đang làm gì đấy ạ? Cô đang thổi
Anh ơi, cái này là hình con gì ạ? Cái này là kiểu như dạng chú gió ấy. À, chuông gió à? Nhưng mà em phải có mấy cái tua rua bên dưới thì nó mới kêu được đúng không? Nó có cái hạt ở trong. Công đoạn này là cột cắt anh nhỉ? Chưa phải. À, đây là đổ khuôn vào. Rồi, em cảm ơn anh chị ạ. Xưởng gốm này thì có 2 tầng. Ở bên dưới thì đã nóng rồi, nhưng mà đi lên bên trên thì còn nóng hơn nữa. Đặc sản của con vào cái gốm nào cũng về thì xem tôi tráng mình cuốn tại chỗ luôn. Đấy, đây. Đấy, rất đẹp, một tí rất đẹp. Đây, các gian đây, các món ăn đây. Đây, có món ăn này cô tráng tại đây. Đấy. Chị ạ? Đấy, các món ăn đấy. Hôm nay chúng nó về muộn quá chị ạ. Đấy, xong rồi đẹp không? Đó. Nếu muốn thưởng thức ẩm thực trong những ngôi nhà cổ thì bạn phải đến từ buổi sáng hay là có đặt trước với chủ nhà. Đại đa phần thì mọi người sẽ ăn loanh quanh ở khu vực chợ gốm. Trước mắt các bạn là món măng khô xé sợi là một đặc sản của Bát Tràng. Ngoài việc mua những sản phẩm gốm sứ thì hãy dành thời gian để thưởng thức món măng nấu mực cổ truyền của Bát Tràng nhé. Món này thì gồm có những thành phần măng khô vầu loại ngon, mực khô, thịt thăn lợn, nước súp xương gà lợn và tôm khô, gia vị mắm muối hành củ. Với cách làm rất là phức tạp, đây là một trong những món ăn tiến vua khi xưa. Giá thành cho một bát canh măng mực là 250.000, riêng với măng khô xé tay là dao động từ 130.000 đến 150.000 một lạng. Sau khi đi tham quan làng cổ đã thấm mệt, mình bắt đầu đi ăn trưa. Thật ra thì đi nhiều như thế này thì khát nước hơn là đói. Mình đã mua 6 loại nước uống giải khát khác nhau trong ngày hôm nay. Nhà hàng Mộc Viên nằm ở trên tầng 2, có view nhìn ra chợ gốm Bát Tràng. Theo như một người bán hàng gốm ở trong chợ thì giá thành để thuê một ô bán hàng trong 50 năm là 4 tỷ. Vậy thì không biết thuê ở trên tầng 2 này sẽ là bao nhiêu tiền nhỉ? Mình thì gọi một suất cơm bò sốt tiêu đen. Lúc mình đến quán thì cũng đã muộn rồi nên cũng không còn nhiều sự lựa chọn nữa. Trưa mình đã dùng flycam để bay một vòng làng cổ. Mình nhận ra rằng có rất nhiều nhà cổ, công trình kiến trúc mà mình đã không thể ghé thăm lúc nãy. Có lẽ đó là những nơi bị đóng khóa cửa chăng? Hay là những con ngõ mà mình chưa khám phá đến? Nhưng mình có thể nhận ra những ngôi nhà cổ mà mình đã đi qua, như nhà Pháp, Văn Chỉ Bát Tràng, đình làng Bát Tràng. There's a winding road behind me, a straight path ahead. Will you come with me to the water's edge? We'll sink into the shoreline and slowly disappear into it all, as it always was, as it really is. As it always was. As it really is. And
wildfire behind me, an orchard ahead. Will you come with me and taste all of it? We'll turn into magpies and fly on the fiery wind above it all. As it is, there's a winding road behind me, a straight path ahead. Will you come with me to the water's edge? We'll dance for forever and slowly disappear into it all. As it always was, as it really is. Khu chợ gốm Bát Tràng có diện tích lên tới 6.000 m², bày bán rất nhiều sản phẩm gốm sứ, từ đồ trang mỹ nghệ tới đồ tiêu dùng thờ cúng. Dọc theo hai bên chợ Bát Tràng là những quán nước bán những đồ ăn vặt phong phú đa dạng như xúc xích, bánh hạt dẻ, ngô. Tiếp sau đây mình sẽ ngồi xe điện và di chuyển đến lò bầu cổ. Chẳng hứa xua được mây đen, nhưng bình yên khi bên anh tìm thấy em người anh yêu. Lúc yêu thương tựa như nắng cuối chiều, từ nay em sẽ làm cuộc sống tốt hơn bao điều. Mình giữ nhau thật chặt nhé, nếu đi ta cùng đi. Mọi bão giông đều qua khi con tim cùng theo lý trí. Giờ gió đông lạnh giá lắm, cứ yên tâm còn anh và nắng vàng cùng sưởi ấm để em cảm thấy yêu thương. Đến với Bát Tràng thì không thể thiếu việc tự tay nhào nặn nên các sản phẩm gốm sứ. Nếu muốn nhận sản phẩm thì bạn để lại đây chờ nung, sau vài ngày sẽ được gửi chuyển phát đến tận nhà. Bạn chỉ cần bỏ ra 100.000 đồng, chưa bao gồm phí vận chuyển. Ghé thăm lò bầu cổ độc đáo duy nhất còn sót lại. Lò cổ này gồm có 5 bầu nung với tuổi đời gần 1 thế kỷ. Trước kia lò bầu được sử dụng để nung đốt gốm theo hình thức thủ công. Tuy nhiên ngày nay người dân Bát Tràng đã sử dụng kỹ thuật nung hiện đại để tránh gây ô nhiễm môi trường, nên lò bầu cổ không còn phá. Khi đến đây bạn có thể chui vào trong các lò bầu này để xem không gian sắp đặt các bình nung giống như cách sắp xếp lò nung trước kia.
Trung tâm tinh hoa làng nghề Việt, hay còn được gọi là Bảo tàng gốm Bát Tràng, thu hút với kiến trúc đặc trưng mô phỏng hình dáng đất nặn trên bàn xoay. Self-hate consumes me. I cut my nose despite my face. I'm well made, a half tank, but I feel the worst if I'm not great. What's wrong with just okay? I'm holding on to a version of me you praised, corrupting all that I'm touching myself again to feel something. Oh.